Nếu bạn từng ngồi ăn trong một nhà hàng sushi ở Nhật Bản hay thậm chí ở chính quê hương của mình, nhâm nhi một miếng sashimi cá hồi mềm mại béo ngậy, bạn có bao giờ tự hỏi cá hồi này đến từ đâu? Với một quốc gia đảo như Nhật Bản, nơi biển cả bao quanh và hải sản là linh hồn của ẩm thực, thật kỳ lạ khi phần lớn cá hồi trên bàn ăn lại không phải là made in Japan. Thay vào đó, nó đến từ Na Uy, một đất nước cách xa nửa vòng trái đất, nơi những dòng sông băng lạnh giá chảy qua các vịnh hẹp. Vì sao Nhật Bản, vua hải sản thế giới, lại phải nhập cá hồi từ Na Uy? Ngày nay, cá hồi là món ăn sang trọng, nhưng ở châu Âu thời Trung Cổ, nó bị coi là thức ăn của tầng lớp thấp. Ở Scotland và Na Uy, cá hồi hoang dã từng nhiều đến mức sông ngòi đầy ắp và người dân địa phương ăn nó gần như mỗi ngày. Công nhân thậm chí phàn nàn với chủ rằng họ phải ăn cá hồi quá thường xuyên. Một số tài liệu còn ghi lại việc những người công nhân đã phản đối với giới chủ của mình. Một số người yêu cầu hợp đồng lao động phải đảm bảo họ không bị ép ăn cá hồi quá 3 lần mỗi tuần. Nhưng đến thế kỷ 19, khi đánh bắt quá mức và ô nhiễm tràn lan làm cá hồi khan hiếm, giá trị của nó tăng vọt, biến nó trở thành món ăn được ưa chuộng như bây giờ. Để hiểu tại sao Nhật Bản cần cá hồi Na Uy, chúng ta phải quay ngược lại quá khứ, thời điểm mà cá hồi sống không hề tồn tại trên bàn ăn của người Nhật. Nhật Bản là cái nôi của sushi và sashimi, những lát cá tươi sống được đặt trên cơm hoặc ăn không, hòa quyện với nước tương và wasabi. Nhưng nếu bạn nghĩ cá hồi luôn là ngôi sao trong danh sách này, thì bạn đã nhầm. Trước những năm 1980, người Nhật không ăn cá hồi sống. Lý do nó nằm ở ký sinh trùng. Ở vùng biển Thái Bình Dương gần Nhật Bản, cá hồi hoang dã thường mang theo một vị khách không mời mà đến, đó là anisakis. Đây là một loại giun sán nhỏ, dài chừng 2 đến 3 cm, có thể sống trong thịt cá và gây nguy hiểm nếu con người ăn phải. Nếu không được xử lý đúng cách, nó có thể tấn công dạ dày hoặc ruột, gây đau đớn dữ dội, thậm chí là phải phẫu thuật. Người Nhật thời xưa biết rõ điều này nên họ tránh xa cá hồi sống. Thay vào đó, cá hồi được nướng muối trên than hồng, áp chảo với một chút nước tương hoặc xay thành chả cá, những cách chế biến vừa ngon lại vừa an toàn hơn. Trong khi đó, các loại cá khác như là cá ngừ vây xanh, cá cháp đỏ hay cá thu lại thống trị thế giới sushi. Những loài này sống ở biển sâu, ít nguy cơ nhiễm ký sinh trùng hơn và thịt chúng có kết cấu hoàn hảo để ăn sống. Cá ngừ với màu đỏ rực và vị ngọt đậm được xem là vua của sashimi, trong khi cá hồi chỉ đóng vai trò phụ bếp. Vậy vì sao cá hồi sống lại trở thành món ăn quen thuộc như ngày nay? Câu trả lời nằm ở một đất nước xa xôi, đó là Na Uy. Vào những năm 1970, Na Uy đang phải đối mặt với một vấn đề lớn. Họ có quá nhiều cá hồi. Nhờ công nghệ nuôi trồng hiện đại, Na Uy đã biến những vịnh nước lạnh ở nước này trở thành những trang trại cá hồi khổng lồ. Cá hồi Đại Tây Dương của họ được nuôi trong các lồng giữa biển, ăn thức ăn kiểm soát chặt chẽ, không tiếp xúc với ký sinh trùng như cá hoang dã. Kết quả là thịt cá rất béo, mềm, màu cam rực rỡ, một nguyên liệu hoàn hảo cho sushi. Nhưng ở châu Âu lúc đó, người ta không quen ăn cá sống. Na Uy cần một thị trường mới và họ nhắm đến Nhật Bản, thiên đường của ẩm thực hải sản. Năm 1985, một nhóm doanh nhân Na Uy dẫn đầu bởi Hội đồng Hải sản Na Uy khởi động chiến dịch Project Japan. Mục tiêu của họ là thuyết phục người Nhật rằng cá hồi Na Uy an toàn, ngon và đáng để thử. Nhưng đây không phải là chuyện dễ. Người Nhật vốn tự hào về hải sản nội địa và họ nghi ngờ bất cứ thứ gì từ nước ngoài. Để thành công, Na Uy phải làm một cuộc cách mạng thực sự. Đầu tiên, họ gửi những lô cá hồi đông lạnh đầu tiên đến Nhật, tận dụng công nghệ đông lạnh sâu ở âm 40 độ C để giữ nguyên độ tươi. Cá hồi được cắt lát sẵn, đóng gói cẩn thận, gửi đến những đầu bếp nổi tiếng ở Tokyo. Một trong những người thử nghiệm đầu tiên đó là Yutaka Isanabe, ngôi sao của chương trình Iron Chef đình đám. Isanabe với tay nghề điêu luyện đã biến những lát cá hồi Na Uy thành sashimi và sushi, khiến thực khách ngạc nhiên với độ béo ngậy chưa từng có. Tiếng lành đồn xa, các nhà hàng bắt đầu đặt hàng. Na Uy còn khéo léo quảng cáo bằng cách tổ chức các hội thảo, mời chuyên gia Nhật đến thăm các trang trại cá hồi ở Na Uy. Họ chứng minh rằng cá hồi nuôi của họ không chỉ sạch hơn mà còn vượt trội hơn cá hồi hoang dã Nhật Bản về độ an toàn và chất lượng. Dần dần người Nhật thay đổi suy nghĩ. Từ một món ăn xa lạ, cá hồi trở thành ngôi sao mới trong thực đơn sushi vào đầu những năm 1990. Nhưng tại sao bây giờ Nhật Bản không tự nuôi cá hồi để đáp ứng nhu cầu này? Nhật Bản không phải là không có cá hồi. Ở Hokkaido, hòn đảo phía Bắc nổi tiếng với hải sản, cá hồi chum từng rất dồi dào. Vào mùa thu, những con cá hồi này bơi ngược sông để đẻ trứng, tạo ra cảnh tượng hàng ngàn con lấp lánh dưới dòng nước. Người dân địa phương đánh bắt chúng bằng lưới, chế biến thành món nướng hoặc muối truyền thống. Nhưng có hai vấn đề khiến cá hồi Nhật không thể đáp ứng nhu cầu hiện đại. Thứ nhất là số lượng.
Từ thế kỷ 20, đánh bắt quá mức và ô nhiễm môi trường đã làm giảm mạnh đàn cá hồi hoang dã. Các con sông ở Hokkaido bị chặn bởi đập thủy điện, ngăn cá hồi di cư, trong khi nước biển ấm lên do biến đổi khí hậu ảnh hưởng đến vòng đời của chúng. Cá hồi là một trong những loài cá có hành trình sống đáng kinh ngạc nhất trên trái đất. Chúng sinh ra trong những con sông nước ngọt, sau đó bơi ra biển để trưởng thành, sống vài năm ở đại dương bao la. Khi đến tuổi sinh sản, chúng thực hiện chuyến đi ngược đầy gian nan, vượt qua thác, đá tảng, thậm chí cả gấu săn mồi để quay về đúng nơi mình sinh ra và đẻ trứng. Khoảng cách đó có thể lên đến hàng nghìn km. Ví dụ, cá hồi chum ở Alaska có thể bơi hơn 3.200 km từ Thái Bình Dương về sông Yukon. Và những con cá hồi ở Nhật Bản cũng bơi ngược theo kiểu như vậy. Đó là chuyện không hề hiếm. Đến những năm 1980, khi dân số Nhật tăng vọt và sushi trở thành món ăn toàn cầu, nguồn cá hồi tự nhiên chỉ còn là một phần nhỏ so với nhu cầu. Ước tính Nhật Bản tiêu thụ hơn 300.000 tấn cá hồi mỗi năm vào đầu thế kỷ 21. Nguyên nhân thứ hai đó là chất lượng cá hồi. Cá hồi hoang dã Nhật Bản dù ngon hơn khi nướng nhưng lại không lý tưởng cho sushi. Thịt nạc, ít mỡ, thường có mùi tanh. Để ăn sống thì cũng phải đông lạnh nhiều. Trong khi đó, cá hồi Na Uy nhờ môi trường nuôi khép kín, không cần bước này. Thịt cá hồi Na Uy béo, mềm, vân đẹp và có màu cam bắt mắt. Thực tế là Nhật Bản cũng đã từng nuôi thử cá hồi, nhưng mà Nhật Bản nuôi cá hồi không được thành công cho lắm và họ một lần nữa lại phải tìm đến nguồn cung từ Na Uy. Nước biển quanh Nhật ấm hơn so với vùng biển của Na Uy. Ở Nhật là 15 cho đến 20 độ C so với 5 đến 10 độ C ở Na Uy, khiến cá hồi khó phát triển. Ngoài ra, chi phí đất đai, lao động và năng lượng ở Nhật cao hơn nhiều so với Na Uy, nơi ngành cá hồi được tối ưu hóa qua hàng thập kỷ. Kết quả là Nhật Bản quyết định nhập thay vì tự sản xuất. Nhập vừa nhanh, vừa rẻ lại vừa ngon. Câu chuyện về cá hồi không chỉ dừng lại ở chất lượng cá. Sau Thế chiến thứ hai, Nhật Bản bước vào thời kỳ bùng nổ kinh tế, trở thành nền kinh tế lớn thứ hai trên thế giới sau Mỹ. Người dân giàu lên, tầng lớp trung lưu xuất hiện và thói quen ăn uống thay đổi. Sushi từng là món xa xỉ trở nên phổ biến ở những nhà hàng băng chuyền giá rẻ. Nhưng để đáp ứng nhu cầu của hàng triệu khách mỗi ngày, Nhật Bản một lần nữa lại cần ngập nguồn nguyên liệu dồi dào và ổn định, điều mà ngư nghiệp nội địa không làm được. Na Uy với sản lượng hơn 1,3 triệu tấn cá hồi mỗi năm, chiếm một nửa của toàn thế giới, trở thành cứu cánh. Họ xuất khẩu cá hồi với giá chỉ khoảng 10 đô một cân, nhưng khi đến Nhật, giá bán lẻ có thể lên đến 30 đô một cân nhờ thương hiệu cá hồi sạch. Những công ty Nhật nhập hàng nghìn tấn mỗi năm, phân phối cho nhà hàng, siêu thị và cả chuỗi sushi quốc tế. Đây là một thương vụ đôi bên cùng có lợi. Na Uy kiếm tiền từ xuất khẩu, Nhật Bản có nguyên liệu cao cấp mà không cần đầu tư sản xuất. Và từ những năm 1990 đến nay, cá hồi sống không chỉ là món ăn, nó là một phần của văn hóa hiện đại Nhật Bản. Trẻ con lớn lên với cơm nắm nhân cá hồi, giới trẻ yêu thích sushi cá hồi phô mai ở các quán bình dân và các đầu bếp thì liên tục sáng tạo ra những món mới. Điều thú vị là đến tận ngày nay, nhiều người trẻ Nhật Bản vẫn không hề biết rằng cá hồi sống từng là một phần xa lạ trong ẩm thực của họ. Họ nghĩ nó luôn ở đó như cá ngừ hay mực, nhưng thực tế mới chỉ gần đây mà thôi. Na Uy cũng tận dụng điều này để xây dựng hình ảnh. Các quảng cáo trên TV Nhật thường chiếu cảnh những con cá hồi bơi trong dòng nước trong xanh giữa núi tuyết Na Uy, kèm những slogan kiểu như tươi từ Bắc Cực đến bàn ăn của bạn. Họ thậm chí tổ chức ngày cá hồi Na Uy ở Tokyo với các gian hàng miễn phí sashimi và hội thảo nấu ăn. Kết quả là Nhật Bản giờ đã tiêu thụ hơn 40.000 tấn cá hồi Na Uy mỗi năm, một con số khổng lồ cho một đất nước, diện tích và dân số cũng chỉ lớn hơn Việt Nam không quá nhiều. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.